Thưa chị có thể cho biết tên chị là gì không ạ? Dạ, xin chào cô Nancy, em tên là Hana Ngọc Lý. Dạ. Chị sinh ra ở đâu và vào năm nào? Dạ, em sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn, Việt Nam ạ. Dạ vâng. À, năm nào ạ? Sinh năm 1970. Dạ vâng. Thưa chị có những kỷ niệm gì ở Sài Gòn chị có thể kể cho biết không? Thưa cô, em lớn lên thì giống như à, sau Việt Nam mình bị mất nước, cho nên cái thời đó thì chắc là không không được vui vẻ lắm. Tại vì ba em thì lại đi bị cải tạo, giống như thì làm việc cho quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Thì sau khi mình mất nước thì gia đình thì còn ba đi cải tạo thì mẹ ở nhà thì cũng cực khổ, nên cái thời thơ ấu của mình cũng rất là cực ạ. Dạ vâng. Thưa chị nói là ba chị đi lính trong quân đội và phải đi học tập, tức là đi tù đúng phải không ạ? Vâng ạ. Dạ vâng. Thưa chị thì bác cấp bậc gì và đi tù bao lâu? Ba em thì cấp bậc không có lớn, nhưng mà tại vì ba em là cảnh sát của quận 5. Dạ. Là lúc thời đó thì nghe ba kể lại là ba làm vào cái khối đặc biệt thì đi bắt cộng sản. Dạ. Thì đi bắt Việt Cộng. Dạ. Cho nên thì ba bị cái vụ đó, rồi sau ba chuyển qua làm ở tổng nhà cảnh sát, cận vệ trong đội kiến nhiễu ạ. Dạ. Dạ. Rồi bác phải đi tù bao lâu? Dạ, ba em đi tù 5 năm ạ. 5 năm. Dạ vâng. Thế chị như vậy là lúc bác đi thì chị 5 tuổi, lúc bác về chị 10 tuổi. Vâng. Dạ. Thế chị có nhớ cái ngày mà bác trở về, chị có trong thời gian bác đi tù chị có được đi thăm? Dạ, khi mà ba em sau khi mà giải phóng ba em bị đi cải tạo đó, thì là họ bắt đăng ký đi cải tạo, họ nói đi có 3 ngày thôi về. Thì ba mẹ em cũng không có chuẩn bị gì, mẹ em cũng không biết sao. Thì mẹ em lại bị mất tin tức của ba em khoảng 6 tháng. Thì lúc đó ba em mới kể lại là ba bị ra Côn Đảo. Sau đó rồi đó thì nó lại dời ba em về Long Giao. Sau Long Giao rồi đổi ba em ra Gia Lai Kon Tum. Thì khi đó tụi em mới được đi thăm ba. Được thăm nhiều lần không? Dạ, tụi em không được đi thăm ba nhiều lần, tại vì cái hoàn cảnh của mình lúc đó rất là khó khăn, chỉ có mẹ em đi thăm để mà nuôi cho ba. Đúng là dùng cái chữ thăm nuôi á, đem thức ăn lên cho ba hoặc là gặp gia đình, thì nó tóm là rất là khó khăn rồi. Đời sống chị có mấy anh chị em trong gia đình? Dạ, thưa em có một chị và 2 em. Và 2. Tức là má của chị nuôi 4 người con. Vâng. Dạ vâng. Thì cái đời sống của 4 má con của chị ở Sài Gòn ra sao trong cái thời gian đó? Giống như em nghĩ giống như cái thời đó sau khi mà mất nước thì nó tóm là nó rất là khó khăn. Chẳng những như là mình sau Việt Nam thì nó tóm là tính người còn ở lại phải ăn độn nè, hoặc là cái cuộc sống nó thật sự là bị quản chế bởi cái chế độ mới. Cho nên nó thật sự là gia đình cũng khó khăn, nhưng mà tụi em cũng có một phần may mắn là mẹ không cho tụi em ăn độn mà. Dạ vâng. Thưa chị thì lúc ba đi chị 5 tuổi, chị có biết gì nhiều không? Em không có cái ấn tượng nhiều lắm, là tại vì còn nhỏ quá. Thì khi mà giải phóng miền Nam em vừa đúng 5 tuổi. Cho nên chỉ có nhớ cái ngày mà ba đi đó là ba giận dữ lắm. Ba giận dữ lắm, tại vì không biết chuyện gì xảy ra, rồi ba đi không nghe tin tức gì. Rồi khoảng mấy năm sau thì khoảng 5-6 tuổi, khoảng 7 tuổi thì bắt đầu mới liên lạc thường, thì bạn ấy bắt đầu dẫn lên thăm ba. Thì giống như mỗi lần đi thăm ba đó, thấy giống như một đoàn người phải xếp hàng đó, đến lượt mình mới được đi thăm. Thì giống như là cô Nancy biết, nhà em đó là người Trung Quốc, gốc Trung Quốc và sinh trưởng tại Việt Nam. Cho nên ba mẹ mà nói tiếng Hoa với nhau á, thì cái người quản chế của ba cũng không cho nói Bắt phải nói tiếng Việt này. Tức là lúc mình thăm vậy là có người ta ngồi bên cạnh để ta nghe hết chuyện của mình. Thưa chị thì chị nói đó là cái thời gian đó thì má chị làm nghề gì để nuôi 4 người con? Nói đúng là má em là một cái người đàn bà trong gia đình, cho nên không có bước buôn bán tạo tình gì. Thì lúc đó có gì thì muốn giống chẳng hạn nấu một nồi chè hay một cái gì, thì trong lúc đó thì mẹ em trong thời gian đầu, rồi trong gia đình tất cả những cái đồ đạc gì trong gia đình có thể có giá trị bán được thì mẹ em lại bán đi để mà nuôi con. Sau đó thì mẹ em lại đi giao cà phê. Tại vì giống như ông ngoại trong gia đình, chính gốc của ông ngoại em á là thương gia buôn bán cà phê, ra cà phê và bỏ mối cho những người khác. Nhưng mà sau giải phóng thì họ cũng không cho làm cái nghề đó. Cho nên cũng làm mà vấn đề mình gọi là
trốn chạy để mình làm chứ cũng không có được là công khai. Tức làm lén. Vâng. Chị có bao giờ thấy ông ngoại rang cà phê lén? Cà phê em rang thì nó thơm lắm, sao lén được? Đúng ra đó cô biết không, thì không làm được. Cái thời đó nó làm thì mình khoảng 1-2 giờ khuya. Là mình làm vào đêm. Rồi thì đúng ra bên gia đình ông ngoại em cũng bị đánh tư sản bị đánh tư sản 2 lần thì nó cũng khó khăn, nó cũng không cho làm, nhưng mà mình cũng dời đi những cái nơi khác, mình bằng cách mình trốn từ cái kinh tế của gia đình. Thưa chị có thể có nhớ được tí nào về cái vấn đề đánh tư sản, thế nào là đánh tư sản và nó đã ảnh hưởng đến gia đình chị và gia đình ông ngoại như thế nào? Thì sau khi mà bị mất sau Việt Nam chị, thì chế độ cộng sản họ vô nhà mình, họ nói mình là những nhà tư sản ngoại bảng. Thì họ nói là mình như vậy đó. Thì khi lúc đó em còn nhớ em trên ngoại thì bị đánh tư sản vào năm 77 và năm 78. Năm 77 đó thì em không nhớ gì, em chỉ nhớ là những người họ mang súng vô trong nhà. Em chỉ nhớ được một cái câu mà nhớ hoài á, là ngoại bất nhập, nội bất xuất, ngoại bất nhập. Rồi kéo súng ra, em chỉ nghe tiếng kéo súng thì gì em đến nửa đêm mà khoảng 6-7 giờ chiều, hoặc là nó tóm là rất là tối, thì dì em đang trong gia đình đang ngồi vậy nè, thì có một cái bà dì là chị em bạn dì với lại mẹ đó, sợ quá lại đè cái đầu em xuống ở một cái ghế, nó là đừng nhìn. Thì em khi mà em chỉ biết là họ vô trong nhà, họ đi vòng nhà, rồi họ lấy từ nhà ông ngoại em là buôn bán cà phê rất nhiều, chứa một cái kho rất to, họ lấy những cái bao cà phê cứ đi ra ngoài, rồi thậm chí bao ni lông nè, bánh xe, tất cả những cái gì mà mình có thể, như nhà ông ngoại em thì có 2 chiếc xe hơi để vận chuyển, thì nó lấy hết những cái gì mà có liên quan đến. Ngoại nội bất xuất mà ngoại bất nhập là ở trong không thể đi ra được, mà đi ngoài không thể vào được, phải không chị? Dạ vâng. Thưa chị nói là họ đến họ lấy xe hơi với những cái đồ đạc, họ có ghi chép gì không hay họ chỉ lấy vậy thôi? Dạ không ạ. Và lúc họ lấy họ không có nói lý do gì, họ chỉ nói mình là mình là tư sản ngoại bảng, cho nên họ cứ đánh thôi. Nó tức là sao cái Hana nghĩ cái đó là tình trạng đó là bị rất nhiều sau khi giải phóng miền Nam. Mà đặc biệt cho người Hoa cũng Hoa hoặc là nói tới tất cả những người còn ở lại Việt Nam mà mình là thương gia là đều bị cái hoàn cảnh đó. Thưa chị thì sau đó thì chuyện gì xảy ra? Họ lấy hết đồ đạc xong thì họ có bắt bớ ai hay là họ có đánh đập gì trong lúc đó không? Nếu như mình chống cự thì họ sẽ đánh đập mình. Còn gia đình em thì cái chuyện đó là phải để cho họ lấy đi thôi. Thì mình cũng muốn là bảo vệ cái tính mạng của gia đình, những người trong gia đình, cho nên không ai dám chống cự gì hết. Vâng. Sau đó thì chuyện gì xảy ra nữa? Họ có để cho gia đình ở lại Sài Gòn không hay là họ bắt đi đâu xa hay là... Em thì ở Sài Gòn, nhưng mà ông ngoại bà ngoại đó thì ở Lái Thiêu. Thì ông ngoại em thì đã mất trước khi em chào đời. Nhưng mà lúc đó thì em bà ở chung với bà ngoại đó lại là bà ngoại kế. Cho nên chỉ đến liên lạc thôi, chứ không phải là mình ở trên cái khu đó. Và nhằm cái lúc đó thì em lại lên đó chơi vào cái thời đó. Rồi khi mà bị lấy hết gia sản này kia đó thì mẹ chị nuôi con bằng cách bán đồ trong nhà đi và đi buôn ngoài đường như bán chè, bán cháo, bán... giống như mình dùng cái từ là buôn gánh bán bưng đó hả? Vâng. Thưa chị rồi chị đó là năm 78 hay 77 ạ? Đó là trận đánh đầu tiên phải không? Dạ năm 70, năm 76, 77, 78, nhưng mà gia đình em thì bị đánh năm 76, 77, 78. Tức là đánh một đợt hay 2 đợt hay hai đợt? Hai đợt khác nhau. Vâng. Cái đợt đầu thì họ như chị vừa tả, đợt 2 họ lấy cái gì nữa? Lúc đợt 2 đó em cũng vẫn thấy giống như những cái gì mà còn lại trong nhà đó, nó tóm là nó có giá trị, chẳng hạn như bao ni lông. Mình làm cà phê mình phải có những cái bao ni lông trắng đẹp thì họ vẫn lấy hết. Bất cứ họ cảm thấy họ muốn lấy cái gì là họ cứ đến họ lấy thôi. Quần áo đồ riêng của mình họ có lấy không hay là chị? Dạ không. Chỉ những cái đồ mà tính là mình buôn bán thì đến họ lấy hết. Những cái hũ keo to để mình đựng cà phê thì họ cũng lấy đi hết. Những cái gì mà họ cảm thấy là họ có thể sử dụng được hoặc là bán cho một người khác được thì họ lấy hết. Cái cảm giác của chị những lúc đó 77, 78 là chị đã lên
8-9 tuổi rồi. Dạ. Và chị cảm tưởng của cô bé gái lúc đó như thế nào chị còn nhớ không? Cái cảm giác đó thì em cảm thấy là em bị sợ là đầu tiên, tại vì mình không biết tại mình chuyện gì. Rồi ba mẹ em thì không có, ba mẹ thì không có nói mà giống như giấu, từ sợ chỉ biết nói là đánh tư sản thôi, chứ không có nói là tại sao mình bị đánh tư sản. Từ lúc đó đó em nghĩ là ở Việt Nam mình cũng không có được tự do ngôn luận, cho nên mình nói cái gì nó không phải là kín đáo, tại vì sẽ bị sợ liên lụy đến tù tội, tại vì ba em đang ở tù, cho nên cái đó là một cái khủng khiếp cho gia đình. Thưa chị, còn bạn bè chòm xóm chung quanh chị có cư xử với chị đặc biệt khai khác cái gì không? Dạ thưa em, nói đúng ra hàng xóm em không có phải là thân thiện lắm, tại vì thứ nhất đó là gia đình mình không có đàn ông trong nhà, mình không được giống như ở Sài Gòn là có một mình gia đình em thôi, là chỉ còn có mẹ thôi. Thì hàng xóm lúc đó đó, từ vì ba em thì họ dùng là tiếng Mỹ Ngụy, cho nên họ cũng không có muốn giống như khi đó đó. Thì ở chế độ Việt Nam á, sau giải phóng, sau năm 75 á, bị mất nước đó, thì họ hợp hành nhiều, họ lại nói ra cái người đàn bà này là người vợ của quân nhân như vậy đó chị. Thì lúc đó mình đã bị rất là nhiều chuyện phiền với lại cái chính quyền. Dạ chị trích. Thế chị đi học thì trong lớp học thì chị có bị đối xử khác biệt không? Dạ, từ vì em khi mà em nhỏ đó em lại học tiếng Tàu, em học tiếng Hoa, tại gia đình người gốc Hoa, cho nên học tiếng Hoa thì có tiếng Việt không có biết. Thì lúc đó giải phóng xong là tất cả những người khó mà được đi học ngay trở lại đó. Thì mẹ em có cho đăng ký đi học, nhưng mà thì em học cũng thầy cô thì có một ít thầy cô là của cái thời chế độ cũ, thì đối với em thì họ không có cái nhìn khác. Nhưng mà thầy cô từ cái thời của chế độ cộng sản, chế độ mới, thì họ không thích mình. Và hình như em nghĩ là mỗi 3 tháng là mình lại phải làm cái sơ yếu lý lịch, khai là cha em làm gì. Thì lúc đó cha em ở trong tù thì đâu dám khai là tù, nói ba em đi làm xa. Khi mình khai như thế họ có tin không? Hay là họ có hỏi không? Họ không có hỏi, nhưng mà mình cứ phải giữ một cái lời khai như vậy hoài. Nhưng mà lúc đó nghĩ là mình sẽ là cái người nói láo, mình nói láo để mình bảo vệ mình. Tức là mình phải nói láo từ lúc còn nhỏ lắm để sống, phải không? Dạ vâng. Thưa chị thì vắng xa ba chị một thời gian dài, 6 năm sau ba chị mới trở lại đó. Thì cái cuộc sống gia đình của 5 mẹ con bây giờ bỗng dưng có người cha trở về, nó có gì khác lạ không? Chị cảm tưởng gì khi mà thấy ba chị về? Chị có biết trước không hay tự nhiên ông về vậy thôi? Tự nhiên ba về. Thì lúc đó đó em lại là được cái người đầu tiên để mà đón nhận ba. Khi đó chị hai em với lại em trai kế em bằng anh Út lại đi học vào buổi chiều. Họ đi học buổi sáng, em lại đi học buổi chiều. Thì ba đi về đó, em nghĩ là khoảng trước khi tới giờ em đi học. Thì có một cái anh hàng xóm đó, ảnh mới chạy vô, ảnh nói với em á, là Ngọc ơi, ba mày về. Thì đối với lối xóm em ai cũng biết là ba em đi cải tạo. Thì em nói chứ em không tin. Thì ba mới nói ba em mới nói chứ anh đó mới nói là ba mày về thiệt. Thì em mới chạy ra, em nhìn ba em thì em rất là ngạc nhiên. Chị biết không, cái nỗi xúc động đó em vẫn còn nhớ, vừa cười mà lại vừa khóc. Thì ba em về từ cái thời đó thì ba em nghĩ là ba đi ngang qua Long Khánh, ba em lại mua mấy trái chôm chôm về nhà để cúng tổ tiên. Thì đó là em đã để trên bàn thờ. Thì mẹ em đi rước hai đứa em nhỏ về thì lại mừng, cái cảnh gia đình mừng. Nhưng mà sau khi mà ba về rồi đó, em nghĩ là có lẽ tinh thần của ba nó bị stress, nó bị căng thẳng, cho nên cái cuộc sống gia đình lúc đó cũng không có vui vẻ lắm. Cụ thể là như thế nào? Thí dụ như ba mẹ em hay thường cãi lộn nhiều hơn. Tại vì cái cuộc sống em nghĩ nó khó khăn, và có lẽ cha mẹ không vui vẻ, cho nên nó có nhiều cái vấn đề xảy ra. Sorry. Sorry không sao. Dạ
vâng. Thưa chị, sau đó thì ba chị có tìm được công việc gì để làm không? Lúc đó em nhớ đó, ba thì vẫn từ cái nghề buôn bán cà phê là cái nghề chính của gia đình, cho nên ba cũng bằng tìm cách đó, bằng mọi cách là mình trốn, nên đúng là mình trốn họ, mình làm một cách làm lén, để cô biết là rang cà phê á thì nó sẽ bay mùi lên, tất cả mọi người đều nghe. Thì mình canh vào khoảng 1-2 giờ khuya cho đến 3 giờ khuya là bắt bằng mọi giá, là mình bằng mọi cách là mình phải rang cho xong cái mối cà phê, rồi mình lại phải đi liền, đi giống như đi bỏ mối, hoặc là đi giống như mình dời khỏi cái chỗ đó liền để cho công an không phát hiện. Đó thì khi mà em còn nhỏ em còn nhớ ba mẹ em phải hay chở đèo em ở ngoài sau xe để mà đi giao cà phê, giống như chở một đứa nhỏ đi chơi mà bỏ một cái gói cà phê khoảng vài 3 ký như trong một cái giỏ, bằng cách đó mình nhận chuyện để mình kiếm ăn. Nói tóm là sau khi mà năm 75 đó cô, tất cả những cái công việc làm ăn ở Việt Nam đều là khó khăn, chứ không phải là chỉ bắt bớ đủ thứ, cái nghề nào cũng là cái nghề gọi là cái nghề để mà có thể là phạm tội bất cứ một chuyện gì. Thì sau đó thì gia đình làm cách nào để mà đi sang Mỹ được? Gia đình em đi qua Mỹ này thì là cái diện HO, là cô giống như bao nhiêu người biết là đi theo cái diện mà Mỹ bảo trợ cho những cái người làm việc ăn khó khăn. Thì giống như em nhắc lại là ba em đó, khi mà đi về đó kiếm sống bằng cái cách là đạp một chiếc xe đạp, cũng như người khác đạp xích lô thôi, thì ba em không đạp xích lô, thì ba em đạp xe đạp đi giao hàng thôi. Thì cái cuộc sống mà lúc đó mình thực sự là rất là khó khăn. Thưa chị thì cái chính sách bài Hoa vào những năm 1979 ấy, mà có nhiều người Hoa phải đi về bên Hồng Kông hay là về bên Tàu đó, bên Trung Quốc để sống đó, nó có ảnh hưởng gì đến gia đình chị hay là bà con không? Dạ, thì khi mà nói là cho người Hoa hồi hương đó chị cô, thì gia đình em á, mẹ em không đi được là tại vì ba còn ở lại Việt Nam. Ba còn đi cải tạo. Mẹ thương ba quá, mẹ không có đi, mẹ nói mẹ ở lại. Nhưng mà trong cái lúc mà đuổi như vậy, thực sự là họ khuyến khích đi, họ đuổi đi? Lúc đó thì mình không có biết, thì không có biết từ cái information, những cái vấn đề đó thì mẹ không có nói cho Ngọc nghe. Nhưng mà Ngọc chỉ nhớ mỗi ngày ở trên đài radio của Việt Nam phát thanh đó, họ cứ nói là bành trướng Trung Quốc, mỗi ngày phải chửi là bành trướng Bắc Kinh Trung Quốc. Họ cứ chửi, họ cứ lên trên đài họ gọi kêu gói ghéo mỗi ngày là nói là bành trướng Bắc Kinh Trung Quốc, cứ mỗi ngày là phải nói như vậy. Thành thử ra họ ở trong xóm của chị có nhiều người đi về Trung Quốc không? Tự em nghĩ là gia đình em, tại vì em ở Sài Gòn nhưng mà em không phải là ở gần ngay quận 5 mà em ở cái quận 10, thì nó không có nhiều người Tàu tập trung giống như ở quận 5. Thì giống như xóm em là đa số là người Việt, Việt nhiều, cho nên không có ai đi. Chị có bạn bè hoặc là bà con mà phải đi về Trung Quốc trong cái đợt đó không? Dạ, có bà con của mẹ em thì cũng có nhiều người thì đi về Trung Quốc, mà ngược lại là không đi được Trung Quốc, mà giờ hiện giờ đang ở Israel. Vì sao như vậy hả? Trong cái chuyến tàu nó bị như thế nào, họ lại nói mình mình đi qua Trung Quốc, Hồng Kông, nhưng mà họ lại không đưa đi. Cái lúc đó là chiếc tàu nó bị trục trặc, tại vì cô biết lúc thời đó đi như vậy nó gọi là bán chính thức, chứ cũng không phải chính thức. Có những người họ giống như họ đưa giống như một cái bãi tàu cho mình đi, nhưng mà có thể là chiếc tàu nó không có chứa đủ đến cái số lượng người có thể đi, thì họ chứa được để cho mình đi. Thì trên cái đường nó trục trặc như thế nào đó, thì em đang hiện có một cái người bà con gọi là di dân á, đi qua ngược trở về Trung Quốc, nhưng mà họ lại không được đi Trung Quốc, cũng chẳng được đi Hồng Kông, mà không biết sao đi qua lại bị đi ra ngoài khơi rồi như thế nào đó, thì là tàu của cho Thái họ. Chị có thể giải thích bán chính thức có nghĩa là gì không? Chính thức có nghĩa là mình được hợp lệ mình đi bán chính thức có nghĩa là cái này nó cũng không có hợp lệ chỉ là những cái người trong cái chế độ mới họ làm một cái này bằng một cái cách đó, là họ lấy tiền của những người họ biết, những người Hoa, người Việt gốc Hoa, họ là những cái thương gia, họ sẽ có tiền, có vàng rất nhiều. Bằng cái cách đó họ dụ mình đi để mà họ lấy tiền của mình. Có nhiều khi em nghe mẹ kể đó, bà con xa của mẹ là đi không tới, đi ra cũng không đi được. Rồi cũng mà mất tiền.
Tức là chính thức là chính phủ cho phép đi có giấy tờ đi đến nước thứ ba là chính thức. Còn bán chính thức là họ bắt mình đóng một số tiền, họ cho ra đi mà cứ đi về thôi chứ không biết đi đến đâu cả. Và đó là bằng đường, phần lớn là bằng đường tàu. Dạ vâng. Thì cái đợt đó cũng có nghe nói là nhiều người Tàu chết lắm đi qua cái đường bán chính thức đấy. Trong gia đình chị có ai bị chết trong những cái chuyện đi bán chính thức không? Trong gia đình em thì tự vì có mẹ với cậu thôi. Thì gia đình như vậy đó, cho nên không có ai đi. Đó. Cho nên nhưng mà bà con xa thì có, nó gọi là bà con thì cũng cùng một họ, thì có nhiều người cũng bị mất mát. Rồi coi như đến năm nào thì chị và gia đình được đi sang Mỹ? Dạ em định cư ở Mỹ này là tháng 11 năm 1994 rồi. 94 ạ? Vâng. Dạ 94. Thế chị như vậy là cuộc sống từ khi ba về cho đến năm 94 nó như thế nào, chị có thể kể cho biết? 94 thì chắc chị cũng đã đi học xong và bắt đầu đi làm rồi phải không? Thì dạ, thì giống như là Ngọc đã kể cho cô Nancy nghe, khi mà cái thời mình lớn lên đó, nó không được vui vẻ thì trong cuộc sống gia đình nó khó khăn là tại vì sau khi mà đi cải tạo về thì nói tóm là trong cuộc sống có nhiều cái chuyện, có lẽ là em nghĩ là ba em bị ảnh hưởng giống như khó khăn, rồi mình bị uất ức, mình không nói được, rồi làm cực khổ. Như cô biết là phải đi một cái chiếc xe đạp mà phải đèo khoảng rất là xa để mà đi bỏ mối cà phê, thì nó có cái khó khăn đó. Rồi khi mà em đi học đó thì nói tóm là nhà trường em thời đó đó là đa số là thầy cô của cán bộ. Họ dùng cái từ là thầy cô của cán bộ, là từ miền Bắc vô, cho nên họ cũng chẳng ưa gì mình. Thành thử ra trong gia đình cũng cũng căng thẳng mà nhà trường cũng căng thẳng. Dạ vâng. Bây giờ xin chị một cái chi tiết này là chị nói gia đình buôn bán cà phê rất nhiều và có tới 2 cái xe hơi. Như vậy chị có thể nghĩ rằng trong cái thời gian trước 75 gia đình chị cũng là một thương gia coi như là cũng khá giả lắm phải không chị? Dạ vâng. Và ba chị thì ngoài vấn đề đi làm cho chính phủ miền Nam Cộng hòa trong ngành cảnh sát ra thì cũng có gia sản lớn, rồi cũng có coi như là cũng là một gia đình khá giả trong xã hội chứ phải không? Em nghĩ thì chắc có lẽ là không phải là khá giả lắm, thì em chắc em nghĩ em không biết. Nhưng mà thì lúc đó em biết á, khi mà ba đi cải tạo rồi đó thì nhà em cũng có tivi, cũng có tủ lạnh, cũng có bàn máy may, cũng có những cái giống bây giờ mình nói là cái china để mà để chén này kia nọ. Thì mẹ lại bán từ từ, hoặc là bộ giường gỗ của mẹ em thiệt là đẹp thì lại nhà em là những cái thứ đó lại bán hết. Radio thì bán hết, từ từ những cái đó nó lại bán hết. Từ chính cái đó ý muốn hỏi là sau này ba của chị đi tù về phải đi xe đạp để mới bỏ mối hàng đó, nó là cái như là cuộc sống mà nó từ khá giả đi xuống, mà ở trong cái hoàn cảnh đó ý muốn nói đến cái sự căng thẳng cũng như là cái khổ đau trong cái đầu của ba chị. Ý muốn hỏi như vậy, chị nghĩ là ba chị rất là đau buồn về những cái chuyện đó. Dạ, gia đình mình thì nó không còn được như xưa, buôn bán thì khó khăn, bị bắt bớ hoặc là tài sản thì mình lại không còn. Dạ vâng. Thế thì khi mà bắt đầu mà được kêu đi làm giấy tờ đó thì ba má chị có đến để lấy giấy tờ như thế nào, nộp đơn có bị tốn phải đóng tiền cho họ không hay thế nào? Dạ có ạ. Cũng nói tới là cũng may mắn là nhờ một cái anh bạn của ba, chú đó thì chú đi đăng ký trước, chú mới nói là ba đi đăng ký đi. Thì em nhớ không lầm thì khoảng năm ba em về rồi năm 79, 80, 81, 82 đó thì có nghe nói cái cho những người quân nhân Việt Nam Cộng Hòa có thể đi qua Mỹ. Thì lúc đó cái cuộc sống quá khó khăn thì ba lại nhờ những người bạn viết thơ qua bên tòa đại sứ ở Thái Lan, giống như là hy vọng là mình có thể đi qua được nước Mỹ. Thì họ mới có một cái tờ thơ em mới đọc lại, em có đọc á, thì họ nói là giống như chương trình này thì họ chưa có giải quyết tới, thì ông bà cứ chờ đợi đến khi nào có thể được thì lại
chúng tôi sẽ giải quyết cho. Thì lúc đó năm sau năm 82 rồi đó, thì bẵng một thời gian lâu không nghe nói gì tới, thì ba em là không biết. Rồi sau đó lại bắt đầu nghe là khoảng năm 80, 87, 88, 89 bắt đầu là nói diện HO sẽ cho đi. Thì ba em là nghe một cái người chú đó, chú là chú đăng ký rồi, tại vì chú đó là được bảo lãnh bởi thân nhân gia đình, rồi là có cái diện HO đi ra làm diện quân nhân Việt Nam Cộng Hòa cho đi. Thì chú đó là được hai cái diện nó đi chung với nhau, diện đoàn tụ gia đình và cái diện quân nhân, nên chú đó đi trước. Rồi chú nói là thôi đi làm giấy tờ đi, rồi chú đó lại đi trước. Bây giờ chú đó hiện đang ở Cali. Dạ vâng. Nhưng mà lúc mà mình nộp đơn như vậy mình có phải tốn tiền, trả tiền gì không? Dạ tốn tiền nhiều lắm cô. Tại vì em nghĩ thời đó tốn tiền, bây giờ thì chắc lâu quá thì em không thể nào em tính ra được cái số tiền, nhưng mà em nghĩ là một người là khoảng mấy trăm ngàn hay là 1,2 triệu, thì tương đương lúc đó khoảng mười mấy năm về trước em nghĩ là khoảng chừng 50-60 đô một người à. 50-60 đô một người, một cái thời đó là em nghĩ là lớn lắm. Đối với Việt Nam thì nó rất là lớn. Dạ vâng. Cái thu nhập của 50-60 đô chắc cả tháng 2 tháng không thu được bao nhiêu đó số tiền hay. Em nghĩ là lúc đó là mẹ em, ba em phải đi mượn tiền để mà làm giấy tờ đi Mỹ à. Sau khi mình có giấy tờ mình biết mình đi Mỹ rồi là mình bán nhà để mình trả tiền lại cho họ. Bây giờ nghĩ lại cái tuổi thơ ấu của chị, qua là con của một người tù sau khi Cộng sản vào rồi đánh tư sản mại bản mọi thứ đó, như chị có thể nhớ ra được có cái niềm vui gì của một cô bé, một cô thiếu nữ trong cái thời đó, như bạn bè có chơi cái gì đặc biệt không? Khi ba em đi cải tạo thì mình chơi với những cô bạn gái khác hẳn, như vậy cái thời đó mình thì chắc em nghĩ cũng không có ai có đồ chơi để mà chơi. Chẳng hạn như em chơi gọi là banh đũa ha, rồi mình nhảy giống như mình nhảy dây trong rốt, những cái đó nó như vậy thôi, chứ thực sự ra nó cũng không có đồ chơi gì. Nói chung là cái cuộc đời thơ ấu nó cũng buồn nhiều hơn vui, phải không hay sao ạ? Dạ vâng. Thưa thì sang đến bên này đó thì chị nhớ đến cái hành trình mà của chị và gia đình đi trên máy bay, đi từ đâu rồi đi đến đâu, có phải ngừng ở trại tị nạn nào không, rồi như thế nào? Dạ, gia đình em đi từ Việt Nam sang Thái Lan, mình gần đó 3 tiếng. Thì có một cái, em nghĩ là ông ở tòa đại sứ Mỹ ở Thái Lan, họ ra họ nói, tại vì mình đi theo cái diện này là chính phủ Mỹ đại thọ, cho nên họ muốn cho mình một cái niềm hy vọng. Cho nên ông Mỹ ông nói được tiếng Việt Nam, ông nói là qua Mỹ đừng sợ, có ca vọng cổ, ông lại ca vọng cổ cho tụi em nghe. Rồi ông nói là ở Mỹ này cái gì cũng có, nước mắm cũng có, mắm ruốc cũng có, cái gì cũng có, đừng có sợ. Hy vọng là ông bà qua đây thì có một cái cuộc sống mới tốt đẹp hơn. Thì em ở Thái Lan khoảng 3 tiếng, rồi từ Thái Lan thì em lại đi đến Nhật. Thì cô biết không, lần đầu tiên bây giờ nhớ lại 24 tuổi mà vẫn còn mắc cười. Lần đầu tiên thấy cửa tự động mở của phi trường, nó giật mình. Tại sao mình đi vô mình lại bị giống như nó mở cửa ra giật mình, tưởng thì cái phi trường Nhật nó cũng rộng lắm cô. Rồi đó sau từ phi trường Nhật thì họ lại cho mình ăn cái đồ ăn của Nhật thì mình lại không ăn được. Thì từ phi trường Nhật thì em lại đi qua tới Washington State, Seattle. Rồi từ Seattle mới về Washington DC. Vì sao chị gia đình chọn Washington DC? Thì em có một cái người bạn đó, thì họ nhờ cái hội của hội người Việt Maryland, là lúc đó do bác Phú, em còn nhớ là bác Trịnh Phú thì phải đó, là hội USCC đó, họ bảo lãnh cho mình qua bên đây, qua bên cái vùng Silver Spring, và cũng nhờ hội người Việt Maryland ở Silver Spring. Đến Nhật có cái cửa tự động hết hồn, bây giờ đến Mỹ thì thấy sao chị nhớ cảm tưởng không? Seattle, xuống phi trường Seattle. Thì xuống phi trường Seattle cũng vậy, mình cũng rất là ngạc nhiên, nhưng mà nó cũng là khuya rồi. Cái hành trình của nhà em đi em nghĩ là nó cũng khoảng gần như là 48 tiếng. Vì mình đổi phi trường nhiều rồi mình lại chờ. Rồi phi trường khi mà mình Nhật thì mình giật mình thì nó thấy vậy, tới khi mà phi trường Mỹ đó mình cũng có những cái cửa tự động, nhưng mà mình không có còn sợ giống như lúc đầu mình giật mình như vậy. Em thì đi đúng ra là phi trường, khi mà em qua tới Mỹ này em thấy lúc đó em không có nghĩ là ở trên máy bay đáp xuống cái phi trường đó, em không nghĩ nó là rừng, mà
nó tối thui hả, tại vì mình xuống vào buổi tối thì mình lại thấy ủa sao có cái vùng nó còn sáng đèn quá như vậy, nó ồ chắc cái đây là thành phố nó còn mở đèn, còn cái kia chắc cái vùng đó chắc họ tắt đèn họ đi ngủ hết rồi. Chứ em cũng không có nghĩ là Mỹ này đất nó to như vậy mà nó có khu thành phố thì nó mới có đèn, còn cái khu giống như chẳng hạn như khu rừng thì mình chẳng bao giờ mình thấy đèn, cây cối nhiều quá mình không bao giờ thấy đèn đó. Thì cái đó là cái cảm giác đầu tiên em đến Mỹ. Rồi khi mà em đi qua ngoài Beltway đó, trời ơi có con đường gì mà nó bự quá, bự thênh thang. Tại vì Việt Nam thì cô biết rồi, em sanh ra và lớn lên Sài Gòn thì con đường nào nó cũng nhỏ xíu à. Nó chật hẹp quá. Thì khi qua đây thì thấy cái lần đầu tiên mình thấy cái con đường của Mỹ nó bự quá. Nó bự mà gọi là dùng cái chữ mình nhìn thấy nó thênh thang là chưa bao giờ mình nhìn thấy được như vậy. Rồi chị đến đây thì cái cuộc sống bắt đầu lại bằng như thế nào? 24 tuổi chị đi học lại hay là chị làm nghề gì? Cực lắm cô. Nó rất là cực lắm. Khi mà em ở Việt Nam đó, sau khi mà em học hết trung học phổ thông thì em đã không được vô đại học, tại đại học quá mắc, ba mẹ không có khả năng. Thì lúc đó em đi học nghề tóc và em làm tóc, thì em làm cũng khá, nói tóm là mình cũng có một cái tiệm riêng của mình. Sau khi mà em qua Mỹ này đó cô, em nói tóm là chỉ có 2 ngày 3 ngày là em đi làm ngay. Tại lúc đó mình có cái nghề sẵn, gọi là cái nghề móng tay. Cho nên em đi vô trong cái tiệm đó, cái chị anh chị đó nhận cho em làm. Nhưng mà em làm đó thì họ chia cái cái hơi hồng cho mình, cũng không giống như những người mà không có license, tại vì mình đang ở training thì rất là khổ. Khi mà em qua thì khoảng chừng em nói thật sự ra khoảng chừng 2-3 ngày là em đi làm ngay tức thì. Rồi cái gì làm cho chị buồn trong những ngày tháng đó? Nói tóm ra thì em không có buồn cái chuyện gì, nhưng mà em chỉ cảm thấy là mình bị hụt hẫng, là cái ngôn ngữ của mình nó không được bất đồng ngôn ngữ. Mình không có thể nào để mà diễn tả được cái cảm giác mình, hoặc là có cái sự giao thiệp, thì cái đó là làm cho em cảm thấy là em buồn và mình bức xúc nhất. Nhưng mà lúc đó thì em cũng cố gắng em trau dồi để mà em tập nói, tại vì khi ở Việt Nam thì em cũng có học Anh văn, nhưng mà cái giọng Anh văn của mình đó thì em giống như mấy cô biết thì mình nói là cái giọng của người Anh, thì qua đây thì cái giọng của người Mỹ. Là cái khu em đi qua làm, cái khu đó là khu của người African American, cho nên cái giọng của họ, cái accent của họ lại khác hơn tí nữa, cho nên mình cũng khó khăn lắm. Sau đó rồi thì em cố gắng trau dồi để mình học cho nó khá tiếng Anh hơn, để mà mình có thể làm việc dễ dàng hơn. Rồi làm cách nào chị lấy lại được license của chị? Dạ, khi mà em đi làm ở lúc đó em đi qua đây em đi làm liền, thì khoảng chừng mấy tuần sau là em đi học để mà em lấy lại cái license. Giống như cô biết á, cái license mà license cosmetology á thì nó dài giờ hơn, nó khoảng 1.500 giờ, thì nó dài giờ quá mà mình lại phải đi học nữa. Thì cho nên em không có đi học bằng cái cosmetology lúc đó, mà em học bằng cái bằng nail. Nó có một cái license nail, nó chỉ có 120 giờ thôi, 150 giờ thôi, thì mình học nó ngắn hơn. Rồi mình lại đi thi, rồi mình lại ra mình cái làm cái nghề chính thức để mình làm. Rồi sau đó khoảng 5 năm trước đây thì em mới đi lấy trở lại cái bằng của em là cái bằng cosmetology. Tức là bây giờ chị full license cả về vấn đề tóc, nail, facial, tất cả mọi thứ. Dạ vâng. Thưa chị thì nhìn lại những cái quãng đường đó thì chị thấy cái gì khó khăn nhất? Nãy chị nói là về vấn đề sinh ngữ rồi, và ngoài ra còn cái gì nữa không, trong những cái ngày đầu khó khăn để mà bắt đầu cuộc đời mới của chị, và từ một người beauty specialist ở bên miền Nam sang bên này đó, thì chị thấy cái khó khăn nhất là cái gì ngoài sinh ngữ? Cái khó khăn nhất của em nghĩ là chắc mình bị tự ái. Tại vì mình đang làm tóc là mình gờ tóc trên đầu người ta, bây giờ mình phải ngồi dưới chân người ta, mà em nghĩ có thể là cái cách nói mình không có thể nào giao tiếp với họ một cái cách giống như họ, mình cái ngôn ngữ của mình bị hạn chế, cho nên có thể là cái cách đối xử của họ mình cảm thấy mình không có hài lòng. Và cái em nghĩ là cái culture, cái phong tục Việt Nam mình nó có khác cái phong tục của Mỹ, cho nên mình cũng có những điều mình bị hạn chế. Nhưng mà bây giờ cái cuộc sống của em cảm thấy vui vẻ hơn, mình nhìn cách nhìn khác.
Dạ. Tức là một trong những đó là bởi vì cái culture shock Dạ. mà chị phải trải qua, có những có những cái điều mà chị hiểu nó khác đi và nó làm cho buồn lòng chị, mà thực sự nó cũng chẳng có đáng gì, phải không ạ? Dạ. Tại vì em nghĩ tất cả những người tị nạn nào cũng vậy. Thì khi mà mình đi qua một cái đất nước mới thì trời ơi, Chị có thể dạ em để em bỏ xuống cái file erase nãy em đi quên bỏ file erase. Cô biết khi người nào mình đi mới đến tị nạn một cái nước mới đó, mình đều cảm thấy là có nhiều điều em học hỏi, chẳng hạn như nó sạch sẽ hơn, nó đẹp hơn, nhà cửa thì nó ở thoải mái hơn. Nó lúc đó mình qua thì nó tóm là nó cũng rất là chật hẹp, nhưng mà thật sự ra thì mình vẫn thấy mình thoải mái hơn. Cái nhà ví dụ như vậy, đường xá thì vậy, cái môi trường sống của mình nó sạch sẽ hơn. Nhưng mà sau đó mình cảm thấy là cái ngôn ngữ của mình bị hạn chế, mình không có thể nào giao tiếp được. Nhưng mà lúc đó em nói thật sự ra em bằng cái cách mà em không giao tiếp được thì em lại cố gắng học hỏi cho chính bản thân em bằng mọi cách. Giống như em muốn giao tiếp với người nào, em biết chữ nào thì em ghi chữ đó, còn em không biết thì thôi, giống như họ nói rồi thì em không hiểu thì em hỏi lại bằng cái cách đó. Cô biết em cũng không có phải gọi là em may mắn lắm mà em được đi học trở lại đâu. Tới bây giờ tiếng Anh em thì nó cũng không có phải gọi là giỏi lắm, nhưng mà ít ra em cũng có thể nói chuyện được và tiếp xúc được. Thế chị nãy bạn nói là có nói là khi ở Việt Nam đó chị cũng muốn đi đại học mà gia đình không có khả năng, ngoài vấn đề thiếu tiền bạc còn có cái lý do gì khiến cho chị không có vào đại học ở Việt Nam được không? Cái thời của em đi học đại học, cô Nancy biết không? Đúng ra thì nếu mình mà khi đại học á, những cái ngành nghề của mình cũng rất là khó chọn, tại vì họ chọn cho những cái người con thì mình phải thi vô đại học, chứ không phải như ở Mỹ này là mình được đi vô đại học rồi học xong rồi mình mới thi ra. Còn đó mình ở Việt Nam là mình phải đi thi vô đại học. Thì những cái lúc mà mình thi như vậy đó là họ chọn những cái người nó gọi là con ông cháu cha, có nghĩa là những người mà con của chế độ mới, họ chọn trước, ưu tiên. Rồi sau đó nếu như cha mẹ mình có tiền thì mình đút lót, muốn cho con học ở trường học đó thì lại đút lót. Dạ vâng. Thì đó. Tiền đó là tiền đút lót để vào chứ không phải là tiền trả học phí. Không phải ạ. Dạ vâng. Cái tiền mà chị nói đó là tức là nếu mà ba má chị có một số tiền đút lót để trong kỳ thi chị được ưu tiên hơn thì chị được vào học. Chứ không phải là tiền học phí mỗi. Dạ vâng. Thưa chị thì chị sang đến Mỹ chị phải đi làm ngay, chị có bao giờ nghĩ rằng mình muốn đi học đại học cái điều mà mình không có thể có được ở Việt Nam không? Dạ có ạ. Thì cô Nancy biết là hồi mùa thu năm rồi em có đi đăng ký một lớp học ở trường Nova Virginia, đi học anh văn. Nói đúng ra đó, em interview hôm nay em khóc là tại vì chính bản thân em cố gắng rất là nhiều. Và em lại là một cái người đổ vỡ gia đình, single mom với 2 đứa con. Cái chuyện đã xảy ra 3 năm nay rồi. Cho nên á, chính bản thân em thì em lại có em lại bây giờ hiện giờ em lại là một tiểu thương gia. Cho nên em vừa phải đi làm và có 2 đứa bé, rồi em lại cố gắng đi học cho chính bản thân em nó có những cái trau dồi khác. Vì con em sinh ra và lớn lên ở đây, cho nên em muốn sống hòa đồng với con em. Tại vì khi em sinh ra và lớn lên ở Việt Nam, cái culture của mình nó khác, cái văn hóa của mình nó khác. Con em thì lại sinh ra và lớn lên ở đây, cho nên em muốn con em nó phải hòa nhập. Và em cũng vậy, em cũng có chỉ dạy cho nó những cái phong tục Việt Nam của mình. Và em lại có một tí phong tục tập quán của người Hoa. Rồi em lại muốn con em hòa nhập trong cái cuộc sống mới, lớn lên để nó có thể tự tin, nó có một cái cuộc sống mới của nó. Thưa chị, trong gia đình chị nói tiếng Hoa, tiếng Việt hay tiếng Anh ở nhà em thì em nói tiếng Việt với 2 đứa nhỏ. Và thì khi mà em lớn lên thì mẹ em có nói tiếng Hoa, nhưng mà bây giờ thì không còn nữa. Dạ vâng. Thế chị đã vào quốc tịch rồi không? Dạ em là quốc tịch thì khoảng 11 năm nay rồi. 11 năm. Vậy trong đầu chị nghĩ chị là người Việt, người Hoa hay người Mỹ?
bây giờ cô hỏi một cái câu này đó, chính em cũng hỏi, cũng phải nói là thật lòng mà nói, chứ bây giờ em cũng không biết em thuộc người gì nữa. Tại vì á, em là cha mẹ là giữ cái phong tục Tàu. Trời, cũng như bao nhiêu người biết, người Tàu thì họ cũng có những cái kiên định của họ. Rồi á, em thì sinh ra lớn lên ở Việt Nam. Rồi bây giờ đó, con em á, thì đã làm Mỹ. Thì em cũng không biết là cái culture nào em phải đi chung. Nói tóm là em đang miss. Giống như là có những cái em vẫn muốn giữ của Việt Nam mình. Chẳng hạn như cái người đàn bà thì mình phải là bếp núc, hoặc là dành thời gian cho con cái, nấu ăn cho con cái. Mà cái đó cũng là một cái công việc em rất là enjoy để mà làm. Rồi thì em cũng có những cái ngoại giao, giống như cái lối sống đàn bà tự lập của anh xứ Mỹ này. Em cũng tự lập chính bản thân em. Thưa chị, thì bây giờ chị có cửa tiệm hay chị vẫn còn phải đi làm? Dạ, em có cửa tiệm mà. Dạ vâng. Thưa chị, trong cửa tiệm thì có đông người làm không? Dạ, em được 6 người làm. Dạ vâng. Cũng vậy là cũng là cỡ trung bình của một cửa tiệm, trên trung bình một chút, phải không chị? Rất là cũng khá. Dạ vâng. Như vậy thì thưa chị, cũng nghe nói chị cũng tham gia vào cái hiệp hội nail đó, chị có thể cho biết vì sao mà chị đi vào cái chuyện mà cần phải coi như là tụ họp những người làm nail vậy với nhau? Cô Nancy biết đó, thì khoảng 5 năm trước là vào tháng 3 năm 2005 thì có một cái anh Hoàng Đặng, ảnh là cái hội người Việt Maryland. Thì khi mà ảnh lên trên Annapolis đó, ảnh meeting thì ảnh lại phát hiện ra một cái dự luật, nó gọi là dự luật SB 1296 đó cô. Thì họ nói là nếu như á, mà tất cả những người có mà cosmetology license thì nó gọi là continued education, làm nếu như mình mỗi 2 năm mình phải đi học lại những cái điều gì nó cần cho mình phải học để mình renew license. Thì từ lúc đó đó, anh Hoàng Đặng anh biết là trong cái người Việt mình đa số là nghề làm nail đó, thì nói tóm là những người cũng không được may mắn đi học, hoặc là những khó khăn tại vì con lai rất nhiều. Hoặc là giống như chẳng hạn như tụi em qua cái thời đó, vào thời năm 96-97 đó, thì là những cái con em của HO. Thì cái thời em lớn lên cô biết rồi, cái thời niên thiếu của mình thì nó không học hành gọi là giỏi lắm, hoặc là tiếng Anh cũng không được nhiều. Thì mình qua đây đa số giống như từng gia đình không có thân nhân. Tại vì qua cái vùng Đông Bắc này là đa số không thân nhân. Đa số thân nhân mình là ở Cali hoặc ở Philadelphia, những cái vùng khác, hoặc Texas đó. Cho nên là mình cũng không có được đi học liền mà mình phải đi làm. Thì cái vấn đề Anh ngữ đó thì em nghĩ là mình cũng bị hạn chế. Cho nên là anh Hoàng Đặng và cô Tuyết, chú Thăng nói là mình làm sao mình phải chống lại cái dự luật này. Nếu mà nó ra như vậy mà mình khó khăn, mình không lấy được license, có nghĩa là mình không có công ăn việc làm, thì lại khó khăn nữa. Cho nên á, mình chống thì may mắn thay là tụi em chống được cái dự luật đó, nó không thành luật. Cho nên tụi em đã tổ chức một bữa ăn mừng và thành lập cái hội, nó gọi là hội thẩm mỹ Việt Nam tại Hoa Kỳ. Là cái tiếng Mỹ nó gọi là American Vietnamese Cosmetology Association. Thì lúc đó đó, trong ban chấp hành thì có em, có anh Peter Ha, có anh Hà Tính, rồi anh Hoa Liên Nguyễn, anh Nghĩa, rồi anh Thanh Nguyễn, rất là nhiều người. Nhưng mà sau khi mà thành lập hội rồi đó cô, thì cũng có hoạt động. Nhưng mà trong một cái hội này nó tóm là anh em, tụi em bây giờ đó mỗi người một nơi. Là tại vì cô biết rồi, sau cái cuộc khủng hoảng kinh tế của Mỹ thì anh em mỗi người một nơi. Và cái sự khó khăn đó làm cho mình không thể nào mà mình tiếp tục cái thời gian. Và chính bản thân em thì em lại có một cái sự riêng tư của gia đình mình, cho nên mình cũng không có thể có cái thời gian nhiều để mà hoạt động cộng đồng như cái ý mình muốn. Nhưng mà lúc nào cái nguyện vọng của em cũng muốn là mình phục vụ cộng đồng, làm một cái chuyện gì đó mà cái cộng đồng Việt Nam mình nó có lợi. Thưa chị, ban nãy chị nói đến cái cuộc đấu tranh, cái dự luật số mấy chị nói?
XP1296. XP1296 đó. XP. BB là bò đó, dạ vâng. XP1296 đó. Chị có thể kể cái cuộc tranh đấu này như thế nào không? Các chị đi biểu tình hay các chị đi làm đơn hay thế nào? Thưa cô, tụi em ở đây tụ tập khoảng 17 người ở vùng Silver Spring, do anh Hoàng Đặng dẫn đầu, và cô Tuyết và chú Thăng, thì đó ở hội người Việt Maryland, thì cùng nhau đi lên Annapolis để làm cái testimony. Thì cùng lúc đó đó, trong cộng đồng Á Châu nói chung là được có nhiều luật lắm. Em nghe nói với anh Hoàng Đặng, anh nói là cái anti-immigrant thì phải cái luật đó nó cũng bãi bỏ luôn, cho nên rất là nhiều người Á Châu đi lên đó để mà biểu tình. Thì lúc đó mình một đoàn người. Tức là ngoài việc vận động trong cộng đồng của mình, cũng vận động những hội Á Châu và đi lên tận Annapolis là vâng, để mà tranh đấu và thành công. Thưa chị, ban nãy chị có nói đến cái chi tiết là phần lớn cái ngành nail là làm bởi những người con trong gia đình HO sang sau và những người con lai. Cái số đó chị ở đây, bạn bè chị thấy đông so với lại số những người thường khác, thì cái số nó đông khoảng bao nhiêu %, chị? Rất là nhiều. Đa số tỷ lệ hình như chiếm gần như là hết 80%. Dạ. Thưa chị, thì chị nghĩ rằng cái khó khăn nhất của người làm nail là cái gì về vấn đề, chị có thấy nó khó khăn về vấn đề như là những cái chất hóa học ảnh hưởng đến sức khỏe, hay là có cái vấn đề gì khác? Thưa cô, giống như cô biết thì cái nghề của tụi em đó nó tiếp xúc thẳng với lại cái hóa chất. Thì chính bản thân em thì em biết là cái mũi em nó không có còn được tốt như ngày xưa, tại vì lúc nào mình cũng bị, nó gọi là viêm xoang á. Cho nên những cái mùa mình rất là dễ bị dị ứng. Chẳng hạn như cái mùi của chai nước sơn nó cũng thể làm cho mình hắt hơi. Thì nó tóm là em cố gắng để mà giữ cho mình có sức khỏe tốt, nhưng mà nó tóm là nó cũng rất là khó khăn, tại vì em đã làm cái nghề này cũng gần 17 năm rồi. Thì em cũng hy vọng bản thân mình có thể trở lại trường học và có thể tìm một cái nghề nào đó khác cho chính bản thân mình. Thưa chị, thì hầu hết chị có nghĩ rằng những người làm nail đều có một cái suy nghĩ như chị không? Nghĩ là cái nghề này cũng kiếm ra tiền trong lúc đầu, nhưng mà sau này chắc phải đi tìm cái nghề khác để mà nó có thể lâu dài hơn không? Họ đều có ý nghĩ đó hay sao? Cái đó là riêng bản thân em, thì em không biết những người khác như thế nào, nhưng mà em nghĩ nếu mà thật sự mình sống mà mình muốn có, nói tóm là cái nghề nail, bất cứ một cái nghề nào cũng là một cái nghề tốt. Nhưng mà một cái nghề mình working quá nhiều, làm việc quá lâu, và nó tóm là có nhiều chất hóa học như vậy, thì chính bản thân em concern, em giống như em quan tâm cho chính bản thân em thôi, thì nó không có tốt cho sức khỏe của em. Trong cái giới quen biết bạn bè, người thân của chị có làm nail đó, có ai vì cái vấn đề mà chemical mà bệnh nặng, hay là có một cái bệnh gì nguy hiểm không? Có cô, mình nghe nói nhưng mà mình không biết có phải đúng không. Chẳng hạn như bị lung cancer, mình không biết là tự gì thử cái chemical này hoặc là cái cách họ bảo vệ như thế nào khi mà họ làm việc thì mình không biết. Nhưng mà em cũng có nhiều người bạn qua bạn thì trong nghề mình làm chung mình biết, thì họ bị phổi, đa số là bị phổi, thì đàn bà mình thì lại là bị ngực. Cancer ngực thì em không nghĩ là nó liên quan tới cái chemical, nhưng mà phổi thì ung thư phổi thì chắc chắn là bị liên quan đến cái chemical của mình. Và ngoài ra những cái bệnh thông thường như chị nói là bị ảnh hưởng mũi và da. Có những người thì mặt da là bị nám rất là tệ, hoặc là bị mụn rất là nhiều. Rồi thưa chị, thì cái hiệp hội của mình đang gặp khó khăn đó là chính bởi cái thời kỳ kinh tế nó xuống, và coi như là mọi người cũng không có giờ để mà tham gia. Thì chị nghĩ rằng có cái cách nào để mà tiếp tục để giúp đỡ nhau hay không? Bởi vì cái ngành nào cũng vậy ở xứ này, chị biết được cái luật lệ họ mỗi ngày mỗi thay đổi, mỗi năm tháng họ thay đổi, và nếu mà có cái gì bất lợi cho mình thì mình phải làm thế nào để mà chống lại đó. Thì chị nghĩ rằng cái ý thức đó trong những anh chị em nail có cao không, hay là họ cũng vì khó khăn mà họ cũng rất là lơ là?
Em nghĩ tất cả mọi người đó cũng có một cái hiệp hội, có một cái gì đó, nhưng mà không biết, thì cô biết là khi mà cái hiệp hội này thành lập đó, nó không có một cái ngân khoản nào đó, cho nên tất cả anh em bỏ thời gian vào làm, và Hana là cái người nói tóm là chủ tịch, nhưng mình là chủ tịch hội, thì em bỏ cái thời gian của chính bản thân em đi qua để mà đi Annapolis để meeting để về. Thì nói tóm là anh em nào cũng có tiệm hay là có con cái, có gia đình, rồi một số anh chị em lại mua xa, họ thì giờ đi nơi khác, cho nên những cái khó khăn đó kinh tế hai gia đình, cho nên họ cũng không có làm việc cộng đồng nhiều. Tại vì chị biết, cô biết đó, cái nghề của em á là cái nghề nó về gọi là mình làm thì mình mới có hưởng, nó không có một cái benefit nào hết. Cho nên đó, em nghĩ những vấn đề đó nó cũng là một trong những cái khó khăn để mà nó có cái hội, làm cho một cái hội để có thể lưu truyền. Thưa chị, giờ trở về cái cuộc sống này đó, thì chị có bao giờ có dịp về Việt Nam lại chưa, sau năm 1996? Dạ, em về Việt Nam, lần cuối cùng em về Việt Nam là năm 2003. Chị thấy Việt Nam 2003 và Việt Nam trước khi chị ra đi năm 1996 có gì khác không? 94. Dạ, em sau khi mà năm 94 em về Việt Nam vào năm 2003, thì khi mà em về lại Việt Nam đó, thì em thấy cái cuộc sống ở Việt Nam nó có một chút thay đổi. Và từ sau năm 2000 em nghĩ là ông Tổng thống Bill Clinton về Việt Nam, thì em nghĩ là người dân ở sau miền Nam mình đó chị, ở miền Nam Việt Nam đó, họ có một cái nhìn Tây Âu hơn, cái cuộc sống của họ có thay đổi hơn. Em nghĩ chính quyền đó thì nói tóm tự do thì chưa hẳn là tự do, nhưng mà có thể là cái lớp trẻ họ lên thì họ có một tí nào đó nó thay đổi. Đường xá thì nó mở rộng ra nhiều, và nó lại chật hẹp, xe cộ thì lại quá đông. Chị có còn bà con anh em nào ở bên đó, hay có bà con thân thuộc nào ở bên đó không? Thưa cô, em không còn anh chị em ở bên Việt Nam, anh chị em ở Mỹ hết rồi, chỉ có 4 chị em thì qua đây hết, còn cô với chú Cô với chú. Còn muốn hỏi thăm chị là ba má của chị sang đây họ sống có thoải mái không? Ba em bây giờ thì đã retire. Mẹ em thì khi qua đây thì mẹ em là không có đi làm, ở nhà chỉ là供nước cho mấy chị em thôi. Ba em bây giờ đã retire. Mấy anh chị em khác có thành công không? Họ sống bằng nghề gì ạ? Thì anh chị em đa số là cũng là một cái nghề như em làm nail. Thì bây giờ đó thì có một em thì cũng có tiệm mà. Mấy em chị em thì làm chung với em. Coi như đời sống cũng tương đối phải không chị? Ngoài cái lo nghĩ về cái tương lai của cái nghề này, bây giờ mình muốn hỏi chị là theo cái viễn ảnh của chị thì cái nghề nail của người Việt Nam trên đất Mỹ này nó đi từ về đâu chị? Nói đúng ra đó chị, cô biết đó, cái nghề nail này á, nó giúp đỡ người Việt Nam mình rất là nhiều. Đa số là cái người Việt Nam mình phải nói là trời phú cho một cái tay rất khéo, cho nên người Việt Nam mình thành công. Cái nghề nail phải nói là thành công ở trên đất Mỹ. Cái nguyện vọng của em đó, không phải tiệm nail nào họ cũng đi gọi là đi tìm hiểu hoặc là đi thăm những cái products mới hoặc là những cái cách thức mới. Đa số họ cũng vẫn giống như cái culture của Việt Nam mình đó cô, đi làm business đó, là mom and pop, chứ họ không có những cái corporation, cho nên ít hiếm lắm. Cho nên cái ngành nail mình, nếu mà mình không hợp tác với nhau đó, mình giữ giá cả cho nó good, cho nó tốt đó, mà mình cứ phải xuống giá, phá giá hoài đó, thì cái ngành nail này sau này em nghĩ chắc khoảng chừng 5 năm hoặc là 10 năm nữa là mình sẽ bị đào thải. Thưa chị, thì cái hoàn cảnh lịch sử là có một đợt ồ ạt của những người trẻ con, của những người mà đi cựu tù nhân chính trị qua đây, rồi những người con lai qua đây đó, qua Mỹ đó, thì cái số đó cũng đông lắm như chị nói, và ở khắp nơi trên nước Mỹ giờ họ thành những cái mom and pop của cái nail rất là đông. Hầu như là người Việt của mình đi đến thành phố nào mà muốn lạc đường, đi tìm đường vào một cái tiệm nail là tìm ra, coi như là đồng hương của mình để hỏi thăm đó. Thì chị nghĩ rằng những người con của chị, người con của người đó họ có nối nghiệp nail không?
và từ đó ngành nail sẽ như thế nào? Thưa cô Nancy, giống như em nói, chính bản thân em thì cái nghề này làm nó rất là tốt như hiện tại. Nhưng mà em muốn có một cái nghề nào đó nó vững vàng hơn, nó có nhiều quyền lợi hơn. Chẳng hạn như mình có lương hưu trí, hoặc là mình có insurance bảo hiểm sức khỏe. Em thì chắc em không nghĩ con em phải cho nó tiếp tục cái nghề này, từ cái nghề này nó cũng rất là cực. Cái nghề phục vụ là không phải là cái nghề nó dễ dàng. Thành thử chị có thể nói, nãy giờ lẽ ra phải hỏi từ trước, nhưng bây giờ chị có thể nói một ngày của một người technician, nail technician như thế nào không? Buổi sáng họ làm gì, làm tới mấy giờ, trong lúc gặp khách thì thế nào? Một ngày của một người nail technician như thế nào? Một ngày của người nail technician rất là dài cô ạ. Có tiệm đó thì mở từ 9 giờ rưỡi sáng cho tới 8 giờ tối. Có người đó thì có những tiệm đó họ mở từ 10 giờ đến 8 giờ. Cho nên ít ra một ngày cũng phải làm là 10 tiếng đồng hồ. Rồi coi như làm trung bình là bao nhiêu khách một ngày? Nó phải tùy theo cái thời tiết, tùy theo cái mùa. Chẳng hạn như mùa hè thì mình làm rất là tốt. Còn mùa đông thì thôi, ngồi đó mà chờ thời. Trung bình là làm từ mấy, một người thì hết bao nhiêu giờ? Thí dụ có khách trung bình đó là một người thợ nail làm chừng 7 khách hay là 8 khách một ngày, hay là 4 năm? Nếu như mà cái tiệm mình mùa đông á, em nghĩ là một cái người thợ đó trung bình họ cũng có thể làm từ 5 đến 10 người khách một ngày. Thì có 1 tiếng đồng hồ thì mình cũng có thể làm được một người khách là cũng nhiều. Tùy theo cái service, tùy theo cái phục vụ của từng cái tiệm. Nếu cái tiệm mình làm đó, những cái tiệm làm thì quá rẻ, nó làm nhanh. Thì tự nhiên như vậy thì you got what you pay. Mỹ nó hay nói câu you got what you pay. Nếu mình làm mình trả giá nào thì mình lấy giá đó thôi. Chứ không thể nào, chẳng hạn như có những cái tiệm cô biết là làm nail, chẳng hạn như là một cái bằng móng tay thường đi, nó gọi là manicure, có nghĩa là cắt da rồi sơn móng đi. Có những tiệm nó làm chỉ có 8 đồng, 9 đồng, 10 đồng. Có những tiệm thì làm 20 đồng, 30 đồng. Thì mình làm 20 đồng, 30 đồng mình đâu có thể làm cái thời gian giống như cái tiệm làm 5-7 đồng hoặc là 90 đồng. Đúng không cô? Cho nên cái đó nó rất là nó lệ thuộc vào cái tiệm, cái cách service của cái tiệm. Coi như trung bình cái income, tức là cái thu nhập của một tháng của một người nail technician trung bình thì khoảng bao nhiêu một tháng? Em nghĩ cũng khoảng từ 2.000 trở lên. 2.000 trở lên, dạ vâng. Thưa chị, cái cuộc đời của chị cũng gian nan lắm, mặc dù là không phải đi lính, không phải đi tù, nhưng mà ở một cái xã hội mà thay đổi và ở một cái vị trí rất là coi như là bị bách hại hoặc là phân biệt, rồi cho đến khi mà trôi nổi sang đến đất này như thế này, qua tất cả những cái đấy, là bây giờ lại là single mom, tất cả những cái điều đó, thì chị đúc kết được một cái bài học kinh nghiệm gì ở đời mà chị muốn chia sẻ với giới trẻ? Em muốn chia sẻ với giới trẻ là em nghĩ là mình ở đất Mỹ này, nó giống là sống ở đất Hoa Kỳ này. Riêng cái nhìn của bản thân em thấy một cái đất nước nó cho mình rất là nhiều cơ hội. Cái điều mà em nhìn thấy rõ nhất á, là cái nhân quyền, tự do ngôn luận, cái human rights đó cô. Em thấy được cái điều đó khi mà em đặt chân đến nước Mỹ này. Em có cái cảm nhận ngay tức khắc. Cái human rights là ở đất Mỹ này nó có tự do ngôn luận. Họ có nhiều cái điều kiện. Mình sống ở đất Mỹ này, mình có nhiều cái cơ hội, điều kiện. Chẳng hạn như cô muốn đi học lại, bất cứ ở độ tuổi nào cô cũng có đi học. Rồi đó là những cái điều mà em cảm nhận và em muốn chia sẻ, là mình có cuộc sống tự lập. Đó là những cái điều mà em cảm nhận được. Thưa chị, câu hỏi sau này là để chị có cái cơ hội là em chưa có hỏi điều gì mà chị muốn nói, chị có muốn nói có những cái gì trong cái quá trình hay cuộc sống của chị muốn nói mà em chưa hỏi tới, chị muốn nói không trong cái cuộc phỏng vấn này? Em thấy cô Nancy bỗng em rất là khá, làm cho em cũng xúc động, phải nhắc lại những cái kỷ niệm mà mình không vui. Nhưng mà em muốn chia sẻ là cho dù như thế nào, khó khăn nào thì mình cũng có thể vượt qua. Từ cho một cái đất nước này nó có rất là nhiều điều kiện, và đặc biệt em nghĩ là cho phụ nữ. Dạ vâng. Bây giờ xin thay mặt cho hội
bảo tồn lịch sử và văn hóa người Mỹ gốc Việt và các giới trẻ. Xin chân thành cảm ơn chị. Chị đã bỏ những thì giờ ra để mà chia sẻ những kinh nghiệm cũng như là những cái cuộc đời của chị. Và hy vọng nó sẽ trở thành một cái bài học để các em có thể học và có thể áp dụng được cho cái cuộc sống của các em. Xin chân thành cảm ơn chị một lần nữa. Cảm ơn cô Nancy rất nhiều. Phỏng vấn em ạ. Mình cảm ơn nhiều. Dạ.